Chào mừng các bạn đã đến với bài giảng của Trung tâm Phát triển Thương mại điện tử, Cục Thương mại điện tử và Công nghệ thông tin. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu bài học số 2, chính sách và pháp luật thương mại điện tử trên thế giới và Việt Nam. Phần 2 chúng ta cùng tìm hiểu chính sách phát triển thương mại điện tử tại Việt Nam, gồm 3 nội dung. 1. Định hướng phát triển thương mại điện tử của Đảng và Nhà nước. 2. Kế hoạch tổng thể phát triển thương mại điện tử giai đoạn 2011-2015. 3. Chương trình phát triển thương mại điện tử quốc gia giai đoạn 2014-2020. Về định hướng phát triển thương mại điện tử của Đảng và Nhà nước, thương mại điện tử đã được nhắc tới trong những văn kiện quan trọng của Đảng và Chính phủ, thể hiện chủ trương phát triển thương mại điện tử như một phương thức quan trọng thúc đẩy kinh tế trong nước và hội nhập với thế giới. Nghị quyết số 13 ngày 16 tháng 1 năm 2012 của Hội nghị lần thứ 4 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về xây dựng hệ thống kết cấu hạ tầng đồng bộ nhằm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại vào năm 2020. Phần 3. Định hướng phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng đồng bộ. Mục 6. Định hướng phát triển hạ tầng thương mại nêu rõ đẩy nhanh việc xây dựng trung tâm hội chợ triển lãm thương mại cấp quốc gia, nâng cấp các trung tâm hội chợ triển lãm thương mại hiện có tại các thành phố lớn, xây dựng các trung tâm hội chợ triển lãm thương mại quy mô vừa tại các tỉnh, thành phố có vị trí trung tâm vùng, phát triển nhanh hệ thống thương mại điện tử. Nghị quyết số 1 ban hành tháng 1 năm 2012 của Chính phủ về chủ trương tiếp tục đẩy mạnh phát triển thương mại trong nước, triển khai thực hiện đồng bộ, hiệu quả quy hoạch tổng thể phát triển thương mại Việt Nam đến năm 2020, nghiên cứu xây dựng và áp dụng cơ chế phù hợp khuyến khích và phát triển thương mại điện tử. Nghị quyết số 1 ban hành ngày 3 tháng 1 năm 2015 của Chính phủ đưa ra chủ trương đẩy mạnh chương trình phát triển thương mại điện tử quốc gia. Các văn bản cụ thể hóa chủ trương, đường lối phát triển thương mại điện tử đã được xây dựng trong thời gian qua gồm Quyết định số 222 ban hành ngày 15 tháng 9 năm 2005 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt kế hoạch tổng thể phát triển thương mại điện tử giai đoạn 2006-2010. Quyết định số 1073 ban hành ngày 12 tháng 7 năm 2010 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt kế hoạch tổng thể phát triển thương mại điện tử giai đoạn 2011-2015. Quyết định số 689 ban hành ngày 11 tháng 5 năm 2014 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chương trình phát triển thương mại điện tử quốc gia giai đoạn 2014-2020. Phần 2. Kế hoạch tổng thể phát triển thương mại điện tử giai đoạn 2011-2015. Ngày 12 tháng 7 năm 2010, Thủ tướng Chính phủ đã ra quyết định số 1073 phê duyệt kế hoạch tổng thể phát triển thương mại điện tử giai đoạn 2011-2015. Đây là giai đoạn thứ 2 có vai trò đặc biệt quan trọng đối với quá trình phát triển thương mại điện tử ở Việt Nam, với mục tiêu tổng quát là thương mại điện tử được sử dụng phổ biến và đạt được mức tiên tiến trong các nước thuộc Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, ASEAN, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp và năng lực cạnh tranh quốc gia, thúc đẩy quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Mục tiêu cụ thể: tất cả các doanh nghiệp lớn tiến hành giao dịch thương mại điện tử loại hình doanh nghiệp với doanh nghiệp. Tất cả các doanh nghiệp vừa và nhỏ tiến hành giao dịch thương mại điện tử loại hình doanh nghiệp với người tiêu dùng hoặc doanh nghiệp với doanh nghiệp. Bước đầu hình thành các tiện ích hỗ trợ người tiêu dùng tham gia thương mại điện tử loại hình doanh nghiệp với người tiêu dùng. Phần lớn dịch vụ công liên quan tới hoạt động sản xuất kinh doanh được cung cấp trực tuyến. Các chính sách và giải pháp chủ yếu bao gồm hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về thương mại điện tử, phát triển nguồn nhân lực về thương mại điện tử, cung cấp trực tuyến các dịch vụ công liên quan tới hoạt động sản xuất kinh doanh, phát triển ứng dụng công nghệ, dịch vụ thương mại điện tử, nâng cao hiệu quả và năng lực quản lý nhà nước. Phần 3. Chương trình phát triển thương mại điện tử quốc gia giai đoạn 2014-2020. Ngày 11 tháng 5 năm 2014, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 689 phê duyệt chương trình phát triển thương mại điện tử quốc gia giai đoạn 2014-2020 với mục tiêu xây dựng hạ tầng cơ bản và triển khai các giải pháp hỗ trợ phát triển lĩnh vực thương mại điện tử ở Việt Nam, đưa thương mại điện tử trở thành hoạt động phổ biến, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp và năng lực cạnh tranh quốc gia, thúc đẩy quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Mục tiêu cụ thể: về kết cấu hạ tầng thương mại điện tử, xây dựng được hệ thống thanh toán điện tử quốc gia để sử dụng rộng rãi cho mô hình thương mại điện tử, đặc biệt loại hình thương mại điện tử doanh nghiệp và người tiêu dùng B2C. Thẻ thanh toán được sử dụng rộng rãi để giảm tỷ lệ sử dụng tiền mặt. Áp dụng phổ biến chứng thực chữ ký số để đảm bảo an toàn, bảo mật cho các giao dịch thương mại điện tử. Các tiêu chuẩn trao đổi thông điệp dữ liệu được sử dụng trong hầu hết các giao dịch thương mại điện tử, loại hình doanh nghiệp B2B. Về môi trường ứng dụng thương mại điện tử, mua sắm trực tuyến trở thành hình thức mua hàng phổ biến của người tiêu dùng. Doanh nghiệp ứng dụng rộng rãi các loại hình thương mại điện tử như doanh nghiệp B2B, doanh nghiệp người tiêu dùng B2C, doanh nghiệp chính phủ B2G trong hoạt động kinh doanh xuất nhập khẩu.
Về nguồn nhân lực thương mại điện tử, 50.000 lượt doanh nghiệp, cán bộ quản lý nhà nước được tham dự các khóa đào tạo ngắn hạn về thương mại điện tử. 10.000 sinh viên được đào tạo về chuyên ngành thương mại điện tử, đáp ứng nhu cầu triển khai ứng dụng thương mại điện tử cho doanh nghiệp. Nội dung của chương trình phát triển thương mại điện tử quốc gia 2014-2020. Thứ nhất, xây dựng phát triển kết cấu hạ tầng thương mại điện tử. Xây dựng hệ thống thanh toán thương mại điện tử quốc gia, xây dựng giải pháp thẻ thanh toán thương mại điện tử tích hợp, xây dựng hệ thống quản lý trực tuyến hoạt động vận chuyển cho thương mại điện tử, xây dựng hạ tầng chứng thực chữ ký số cho thương mại điện tử, xây dựng các tiêu chuẩn trao đổi thông điệp dữ liệu trong thương mại điện tử, xây dựng hệ thống đảm bảo lòng tin cho hoạt động mua sắm trực tuyến và cơ chế giải quyết tranh chấp trực tuyến. Thứ hai, tuyên truyền, phổ biến, nâng cao nhận thức về thương mại điện tử. Tuyên truyền, phổ biến, nâng cao nhận thức của cộng đồng về thương mại điện tử thông qua các hoạt động truyền thông trên báo giấy, báo điện tử, truyền thanh, truyền hình, ấn phẩm, mạng xã hội và các hình thức khác. Tổ chức các sự kiện thúc đẩy phát triển thương mại điện tử ở thị trường trong nước. Xây dựng và quảng bá chỉ số phát triển thương mại điện tử Việt Nam. Xây dựng và tổ chức thực hiện giải thưởng quốc gia về thương mại điện tử. Thứ ba, đào tạo, phát triển nguồn nhân lực thương mại điện tử. Đào tạo tập huấn ngắn hạn trong nước cho doanh nghiệp về thương mại điện tử theo địa phương và lĩnh vực kinh doanh. Xây dựng hệ thống học liệu phục vụ nghiên cứu, giảng dạy và học tập về thương mại điện tử. Xây dựng và tổ chức triển khai các chương trình đào tạo thương mại điện tử có nội dung phù hợp với nhu cầu thực tiễn và đối tượng đào tạo. Thứ tư, phát triển các sản phẩm, giải pháp thương mại điện tử. Xây dựng giải pháp bán hàng trực tuyến để hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ triển khai ứng dụng thương mại điện tử. Xây dựng và duy trì sàn giao dịch thương mại điện tử nhằm quảng bá hình ảnh, thương hiệu của các doanh nghiệp Việt Nam. Hỗ trợ nâng cao năng lực cho doanh nghiệp xuất khẩu tham gia các sàn giao dịch thương mại điện tử uy tín trong nước và thế giới. Xây dựng các giải pháp để phát triển ứng dụng thương mại điện tử trên nền thiết bị di động và phát triển nội dung số cho thương mại điện tử. Triển khai các chương trình, giải pháp để xây dựng thương hiệu trực tuyến cho các hàng hóa, dịch vụ chủ lực của Việt Nam. Xây dựng bộ giải pháp ứng đơn hàng trực tuyến để các doanh nghiệp triển khai ứng dụng. Phát triển các giải pháp xây dựng nội dung và tiếp thị trực tuyến dành cho doanh nghiệp. Phát triển giải pháp bảo mật và an toàn thông tin cho các giao dịch điện tử. Xây dựng các ứng dụng dịch vụ công trực tuyến hỗ trợ cho các cơ quan quản lý nhà nước và doanh nghiệp. Thứ năm, tư vấn xây dựng kế hoạch ứng dụng thương mại điện tử. Điều tra, khảo sát, thống kê về tình hình ứng dụng thương mại điện tử. Xây dựng chiến lược, kế hoạch phát triển thương mại điện tử theo địa phương và lĩnh vực kinh doanh, đặc biệt là các lĩnh vực có tiềm năng xuất khẩu cao. Thứ sáu, hợp tác quốc tế về thương mại điện tử. Tham gia các hoạt động hợp tác quốc tế về thương mại điện tử tại các tổ chức kinh tế, thương mại quốc tế. Thúc đẩy hoạt động thương mại điện tử qua biên giới và thương mại phi giấy tờ. Thứ bảy, nâng cao năng lực quản lý và tổ chức hoạt động phát triển thương mại điện tử. Tập huấn ngắn hạn trong nước và nước ngoài cho các tổ chức, cơ quan quản lý nhà nước về thương mại điện tử. Xuất bản tài liệu hướng dẫn, tài liệu tham khảo kinh nghiệm quản lý nhà nước về thương mại điện tử tại các quốc gia phát triển. 8. Các nội dung khác. Các hoạt động phát triển thương mại điện tử khác do Thủ tướng Chính phủ quyết định. Chúng ta vừa tìm hiểu phần 2 bài học chính sách pháp luật thương mại điện tử trên thế giới và Việt Nam của Trung tâm Phát triển Thương mại điện tử, Cục Thương mại điện tử và Công nghệ thông tin. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.